Ngày hôm sau Từ Thượng Bưu đến nhà đội trưởng Mã. Nhìn thấy bộ dạng cảnh giác phòng bị của ông ấy, cô hỏi với vẻ mặt vô tội, đội trưởng Mã, bác làm sao vậy? Nghe các thím nói là cháu yếu quá, không làm nổi những việc quá phức tạp. Bác xem cháu đi cắt cỏ lợn được không? Được, cắt cỏ lợn được 2 công điểm. Cháu đi theo mấy đứa nhỏ trong làng mà cắt đi. Ông lão cảnh giác nhìn cô, sợ cô đột nhiên cho ông một nhát khiến máu bắn tung tóe tại chỗ sao? Được à đội trưởng? Cô gái này còn tốt bụng lạ lùng, nhưng mà hôm qua nghe các thím nói là cháu đã đánh bác. Có thật không à? Cháu chẳng nhớ chút nào cả. Không có gì đâu mà. Chuyện này thật là... Hồi ở nhà, mẹ kế cũng nói với bố cháu như vậy. Nói là cháu đã đánh bà ấy, nhưng cháu chẳng nhớ chút nào. Để lúc nào đó cháu đi khám xem có phải mình bị bệnh thật không. Nói xong liền đi theo đám trẻ con để đi cắt cỏ lợn. Sắc mặt ông lão vô cùng khó coi. Người này đầu óc chắc chắn có vấn đề thật. 8 phần là do bị mẹ kế hành hạ. Tại sao không đi hành hạ mẹ kế, mà lại đến hành hạ tôi rồi? Từ Thượng Bưu nhìn mấy đứa nhóc đầu nầm nói. Này các em đi cắt cỏ lợn hả? Vâng ạ, trước đây chị không làm việc bên kia, mà là đến để đi cắt cỏ lợn cùng bọn em sao? Đúng vậy, công việc chỉ có bấy nhiêu thôi. Chị là một trí thức trẻ, cũng không thể giành việc với người dân trong làng được. Cứ cắt cỏ lợn kiếm 2 công điểm, đảm bảo không bị đói chớt là được rồi. Chị trí thức trẻ, chị đúng là người tốt, không giống như cái chị hôm qua. Cứ nói với bọn em là chị ta làm việc chăm chỉ lắm. Chị trí thức trẻ ơi, em nghe nói chị chỉ dùng một chiêu là hạ gục ông nội em rồi. Chị có thể dạy cho em không? Ồ, em là cháu trai nhà đội trưởng mà à. Em trông vạm vỡ thật đấy. Vài năm nữa chắc chắn em sẽ làm nên chuyện lớn. Từ Thượng Bưu tán gẫu hờ hứng, đi theo chúng đến chân núi. Mấy đứa nhỏ nói cho cô biết đâu là cỏ lợn và đâu là cỏ dại. Hai cái này có gì khác nhau chứ? Chẳng phải đều trông giống hệt nhau sao? Không phải đâu. Chị thanh niên trí thức ơi, cái này là cỏ lợn, còn cái kia không phải cỏ lợn. Cô bé cố gắng dạy cho cô phân biệt sự khác nhau giữa cỏ lợn và cỏ dại. Từ Thượng Bưu sau khi phân biệt sai mấy lần liền, đã hoàn toàn từ bỏ việc cố gắng. Cô hỏi mấy đứa nhỏ, trong núi có thỏ không? Có à, nhưng chúng cháu không bắt được. Vậy thế này đi, chị vào trong núi dạo một chút. Nếu săn được thỏ, chúng ta sẽ nướng ngay tại chỗ. Đổi lại các em giúp chị cắt cỏ lợn, thế sao? Nhưng mà chị thanh niên trí thức ơi, trong núi nguy hiểm lắm. Chị sẽ cẩn thận mà. Các em đừng có đi theo vào đấy, cứ ngoan ngoãn ở đây cắt cỏ lợn đi. Từ Thượng Bưu tùy tiện dặn vài câu rồi đi vào núi. Thấy xung quanh không có người, cô thả con chó thây ma ra ngoài. Cô xoa đầu nó rồi nói, Thượng Bưu à, đi tìm xem xung quanh đây có thỏ không. Sau khi nghe mệnh lệnh, con chó thây ma bắt đầu tìm kiếm. Chẳng bao lâu sau, nó dừng lại bên một bụi cỏ, định tấn công. Từ Thượng Bưu vạch bụi cỏ ra, thấy một ổ thỏ thì mừng rỡ, lập tức thu vào không gian để nuôi. Lại quăng một con cho chó thây ma làm thức ăn. Sau đó cô xách một con thỏ quay trở về, thấy bọn trẻ giúp mình cắt đầy một giỏ cỏ lợn thì rất vui. Nhìn thỏ này, lát nữa ăn thịt thỏ của chị xong thì không được kể cho ai biết đâu nhé. Đây là bí mật của chúng ta. Mấy nhóc tì đồng là tật đầu, rồi đi nhặt củi, xếp đá và lấy nước tới. Chẳng bao lâu sau, thịt thỏ đã nướng xong. Mấy người chia nhau ăn đến mức mỡ dính đầy miệng. Tiểu Bàn ăn xong liền nói với những đứa trẻ khác, về nhà không được nói với bất kỳ ai, rõ chưa? Bao gồm cả cha mẹ các cậu nữa. Sau này đội cắt cỏ lợn của chúng ta cũng không cho ai khác gia nhập. Mấy nhóc tì đều gật đầu. Cuối cùng Từ Thượng Bưu cùng bọn trẻ đi nộp cỏ lợn. Cô nhận được 2 điểm công. Trở về khu thanh niên trí thức thì gặp Lục Vãn Ý. Hai người lại nấu thêm chút đồ ăn, ăn vào thấy thơm ngon thật đấy. Buổi tối cô ăn gì? Để tôi nấu canh mì cà chua trứng nhé. Được thôi. Cô đi hái cỏ heo thấy thế nào? Trần trí thức trẻ đi hái cỏ heo rồi. Tôi cũng đang định đi hái cỏ heo xem sao, thấy khá là tự do. Nhưng mà tôi chẳng phân biệt nổi loại nào là cỏ heo, toàn phải nhờ mấy đứa nhỏ giúp phân biệt thôi. Thấm thoát mấy ngày trôi qua, Từ Thượng Bưu vẫn kiếm được 2 điểm công mỗi ngày. Hôm đó cô xách một miếng thịt heo, đi tới trước cửa nhà đội trưởng Mã. Thím ơi, hôm nay nhà của cháu chắc là xong rồi. Cháu mang tới 5 cân thịt heo đây. Thím giúp cháu hầm cho mọi người một bữa nhé. Cháu không biết xào nấu cũng chẳng biết hấp màn thầu, nên không mời mọi người đến mừng tân gia được. Từ Thượng Bưu oang oang nói xong, mọi người đi ngang qua chỗ xây nhà đều nghe thấy. Ai nấy đều cười rạng rỡ, làm việc cũng trở nên vô cùng hăng hái. Ái cha, Từ trí thức trẻ à, mau vào trong đi. Từ trí thức trẻ này sao trông cứ như thiếu tâm nhãn thế nhỉ? Thế này thì không giữ riêng miếng thịt heo lại được rồi.
Được rồi, thím thanh toán tiền rau và tiền công cho cháu. Đây là 10 đồng. Phần dư coi như là tiền bồi dưỡng vất vả. Mọi người đều nói cháu đã đánh đội trưởng Mã. Thật ra cháu cũng chẳng biết nữa. Cháu còn phải nhờ đội trưởng viết giúp cái giấy giới thiệu. Để lên thành phố khám xem cháu có bệnh thật không. Từ Thượng Bưu nói liên hồi tằng tằng tằng, hoàn toàn không cho người khác cơ hội chen lời. Ông lão ngồi trong nhà cảm thấy đau cả đầu. Bây giờ ông chẳng muốn nhìn thấy Từ Thượng Bưu nhất. Được rồi, tan làm thì đến tìm tôi lấy giấy giới thiệu. Có bệnh thì phải lo mà chữa sớm, để khỏi lại đi phát điên nữa. Ông lão không muốn hàn huyên nhiều, trực tiếp bảo cô đi đi.